Chào cả nhà, bữa nay mình đi xuống mình dưới Denver mình coi cá ở tiểu bang Colorado. Cái bồn cá này là lớn nhất ở đây nè. Hồi 1999 người ta cất cái bồn cá này tốn 93 triệu. Có tất cả trên 5.000 con. Và mấy cái bồn cộng lại là trên 1 triệu gallon nước. Nó bằng khoảng 3 triệu 7 lít nước. Thành ra mời các bạn coi nha. Nếu thích các bạn nhớ subscribe giùm nha, với lại comment để cho mình biết. Ok, cảm ơn. Bye.